Mọi người gọi tớ là Doraemon tóc xù. Tớ có một đôi mắt biết nói, rất chi là thích hát và nhảy. Tớ là Mon Hoàng Anh. Nhảy, ca hát, diễn xuất là sở trường của cô bé này. Trông cô ấy thật cá tính. Quay mặt lại nào. Diệu Hân, nghệ danh Hana. Đơn giản, lãng mạn, thích chơi đàn guitar. Việt Tiến, nghệ danh T Up, là anh cả nhưng rất trẻ con. Nụ cười móm duyên và chơi beatbox khá tốt. Mạnh mẽ, cá tính, đôi mắt của một chú ngựa hoàng thích nổi loạn. Chiến thắng, nghệ danh Winner. Xin chào tất cả khán giả của Cha Con Hợp Sức phiên bản Lữ Khách 24 giờ. Và chúng mình là nhóm P336. P336 là một nhóm nhạc toàn năng với 10 thành viên tuổi teen, từng tham gia biểu diễn trong và ngoài nước. Cả nhóm đang dần khẳng định tài năng của mình qua những sản phẩm gửi đến khán giả. Đại diện 4 thành viên đến với chuyến hành trình 2 ngày 1 đêm lần này, họ sẽ trải nghiệm điều thú vị gì đây? Đây cũng là lần đầu mà em được tham gia vào Lữ Khách 24 giờ. Chắc chắn là cái phần mà em lo nhất là phần mà xin ở nhà dân. Mình đi xin ở nhà người khác mà nhỡ người ta mà không tin tưởng mình không có gì chứng minh cho người ta để thể hiện sự tin tưởng, không biết ngủ đâu luôn. Đây là lần đầu tiên mà em được tham gia chương trình Cha Con Hợp Sức phiên bản Lữ Khách 24 giờ thì em cảm thấy rất là vui và hồi hộp. Vì cũng như anh T Up thì em cũng rất là hồi hộp về cái phần mà đi xin ở nhà dân. Thì em có xem trên YouTube thì cũng thấy rất là nhiều các nghệ sĩ thì họ cũng đi xin nghỉ nhà dân, nhưng mà em thấy anh Xuân Nghị không xin được là em không biết là như thế nào. Em xin lỗi anh Xuân Nghị, nhưng mà em không biết là nếu mà không xin được thì em có phải ngủ ngoài đường hay không, nhưng mà chắc phải cố gắng thôi. Thì hiện tại tụi em đang ở công viên Nguyễn Thị Bảy, là nằm ở thị trấn Cần Duộc thuộc tỉnh Long An. Đây là lần đầu tiên mà em được đến miền Tây và cũng như là lần đầu tiên mà em được đến Long An, cho nên là trong tiềm thức của em thì hầu như là không có biết cái gì về Long An hết, cho nên là đang cũng cảm thấy rất là bỡ ngỡ. Thật ra là Long An là quê của ông ngoại em, nhưng mà ông thì mất lâu rồi và em thì ở ngoài Bắc nên là cũng chưa bao giờ đến Long An. Không ngờ là mình lại có cái cơ hội để đến đây, rất là vui và xúc động. Lúc đầu là cả bốn người luôn, là cứ tưởng là được đi Bạc Liêu mà không ngờ đi đến nơi lại là tỉnh Long An. Thế là cả 4 anh em luôn Chưa kịp search trên Google về Long An. Wow. Cả 4 thành viên lần lượt tìm vần, hát nối. Ai hoàn thành tốt nhất sẽ được chọn một bạn đồng hành cùng mình trong suốt chuyến hành trình. Vần như nào? Nếu mai em về Cà Mau em bán rau kiểu vậy. Vần đôi. Xin giới thiệu với các bạn, đây là một tác giả trẻ trong nhóm bọn mình. Hôm nay anh ấy sẽ là người chơi đầu tiên. Nếu mai em về Cà Mau ăn trầu cau. Rồi đến Hana. Nếu mai đây về em về miền Tây ăn đá xay. Lãng xẹt. Thôi tiếp đi, Không có gì vô hết trơn á. Làm. Nếu mai em về miền Nam ăn qua cam. Được. Rồi winner. Thích múa dìu qua mắt thợ đúng không? Nếu mai em về Quảng Ninh ăn Không có nhiều chữ Anh nhỉ? Ai bảo ông chọn? Ai bắt ông chọn? Nếu mai em về Long An ăn. Không biết gì đâu. Tôi không hiểu có cái tỉnh nào tên là Long An. Nếu mai em về miền Trung ăn cà bung. Nhanh. Nếu mai em về Đà Lạt ăn xoài chát. Đà Lạt mà xoài chát được có vần không? Để em thay chị nha. Nếu mai em về Cà Mau ăn canh bí đao. Cà Mau mà làm gì có Cà Mau. Cà Mau bí đao cũng được. Cà Mau. Ấp là người đạt nhanh, bài án chính xác nhất nên Ấp sẽ được chọn đồng đội của mình đầu tiên.
Oai. Em nghĩ là anh T-Up không thể nào bỏ qua một người xinh đẹp như em được. Ở trong này là cái kết quả mà anh T-Up đã bầu chọn. Từ từ. Và chúng ta sẽ phân tích nếu mà khi mà chúng ta vào đội của anh T-Up thì sẽ có những lợi thế gì. Gì? Thì các bạn có thể thấy là anh T-Up có một chiều cao rất là lý tưởng. và một thân hình rất là đẹp, nên là khi mà vào đội anh thì nếu mà có những cái thử thách như là về sức nặng các thứ thì sức mạnh thì anh sẽ làm rất là tốt. Cao coi tôi là trâu à? Hana. Anh em mình một đội mà. Từng thành viên hãy đọ sức với một người dân Long An. Ai đẩy ngã được sẽ nhận được một quyền trợ giúp trong hành trình. Để em trước cho. Rồi, cố lên. 1, 2, 3. Dùng hết sức. Bắt đầu. Yêu tình. Ôi giời ông Hoàng Anh ơi. Trời đất ơi, nhục quá à. Trời ơi, thật là không thể tưởng tượng Bây nổi. giờ là bây giờ Cảm ơn là chú ạ. phải 2 người mình kéo được chú này mà chưa chắc đã được. Bây giờ thử 2 người đã nhá. Bây giờ chú chấp 2 bọn con được không chú? 3, 2, 1. Được. Thôi chưa có bằng đâu. Ôi, Nguyên ơi trời ơi. Thôi, chị Anna. 1, 2, 3. Về. Chú sao chú kéo thua gì này vậy? Các bạn biết là mình là một người con gái duy nhất trong B36 này. Giờ không có sức mạnh mình sẽ dùng mỹ nhân kế. Con trai cho nên nhiều con gái đúng không? Thì chúng phải làm cách nào để cho những người này nhiều con? Vì dùng mỹ nhân kế thành công, Hana khoái chí và quyết định. Trong nhóm bọn em thì không chỉ là biết hát, biết nhảy không, những người còn có những tài lẻ khác nhau nữa. Ngoài khả năng hát và nhảy ra thì em có thể hát chầu văn. Bây giờ em sẽ gửi đến quý khán giả một đoạn chầu văn trong ca khúc Cô Đôi Thượng Ngàn. Xin thay một thu cô đôi ngàn, Chắc cùng bầu trời cảnh phật phong quan bốn mùa, trên bát ngát trăm hoa đua nở, dưới cành bày cầm thu đua chơi. Ơi à, ơi à, ơi à. Bây giờ mình big bop nha. Non stop. Phát thanh hiện. Bây giờ, 4 thành viên đi theo hướng dẫn tìm gặp chú Tám Tèo để nhận nhiệm vụ tiếp theo. Chưa thấy chú Tám ở đâu mà đã thấy trời mưa rồi. Thế là thời tiết như thế này lại làm một cái Hay gì? Hay đấy. Đi du lịch mà đi trải nghiệm mà lại mưa này thì hay ở chỗ nào? Chú ơi, chú có biết nhà chú Tám Tèo ở đâu không ạ? nhớ là chú Tám Tèo à? Dạ, bọn cháu là nhóm nhạc B336 thì hôm nay bọn cháu đang ghi hình chương trình Cha Con Hợp Sức phiên bản Lữ Khách 24 giờ thì được các cô chú cho nhiệm vụ là sẽ tìm chú để chú giao nhiệm vụ. Từ đây thì Thông quê. Dạ. Đây thì trước là cá với lại lương. Dạ. Đó. Thì cá thì cũng làm cũng 4 món. Cá thì cá lóc cũng nấu con chua. Dạ. Nướng được. Dạ. Kho. Chứ hấp chân cũng được. Dạ. Còn lương thì ta cũng xào ăn. Trộn gỏi, nấu cháo, nướng. Cá nuôi. Dạ. Rồi đưa xuống bắt. nghe chú Tám kể có vài món từ cá, lươn mà đã thấy thèm rồi. Muốn ăn thì phải đi tìm thực phẩm cái đã, chứ ở đâu mà có sẵn. Ở dưới này. Bắt đây ạ? Ở dưới này ạ? Có vẻ vui. Mỗi đội phải lội xuống ruộng, bắt được một con cá lóc và một con lươn. Em sợ lắm. Em cũng sợ không? Tự đang thao dõi là 2 giờ 4 đứa xuống bắt. Wow. Liên tục điều tra. Chú ơi, chú vậy thì cá nó có cắn mình không ạ? Nó có dễ làm đứt tay mình. Wow. Sao anh Winner ơi. Ui, Sao? Ở dưới đó thấy sao Winner? toàn bùn. Ôi, làm như nào nữa ạ? Ôi, cái này dễ. Nhưng mà phải tát qua hết đó, hiểu không? Ôi, thế đến bao giờ ta?
Mặc dù là hồi nhỏ rất hay đi với ba đi ra ruộng nhưng mà chưa bao giờ bước xuống này. Tôi còn chưa bao giờ đi ra ruộng này. Hà Nội chính gốc. Cảm giác là như đang được massage chân ấy. Em toàn buồn. Đâu bây giờ chia nhiệm vụ ra. Bây giờ mỗi người một góc đi. 10 phút là phải bắt được 1 hoặc 2 con. Thật đó hả? Cân cá ngoài chợ em còn chưa dám cho tay vào ấy. Trời ơi, bát tôi còn không biết rửa. Ôi, ui. Anh Tiến em hãy thò tay xuống bắt đi, đừng đứng. Anh đang nhìn em ơi. Không nhìn được đâu, phải thò tay xuống. Mày chọc thế mà nó chưa chạy là mày biết rồi còn gì. Ôi, ui, ui. Sợ à. Đưa đây cho thằng cho anh mượn. Anh thử bắt. Đây đâu đi, bao giờ biết cái nào được. Ôi chú ơi. Giang là không có lần có nhiều á. Thực hành cho bọn Chú cháu này xem cháu xem chú. chú ơi. Đúng rồi, thị phạm đấy chú. Ui, ui. Ui. Đây sẽ là một trải nghiệm đáng sợ nhất trong lịch sử V336. Em thấy thế. Bây giờ em sẽ hy sinh đầu tiên cho tay xuống. Để em. Giờ đứa nào cũng sợ làm nào. Bây giờ như này này, họp lại. Bây giờ mà không bắt được là tối nay không có gì để ăn đâu. Hy sinh một chút. Không sao. Hai người bắt nhau, Ok. Nó kia. Đâu? Đây này. Thôi, chụp luôn, bỏ tay xuống chụp luôn anh Tiến. Ui. Ui. Ôi trời ơi. Lực lượng biên giới rồi chú ơi. Bây giờ tôi đã hiểu tại sao mà người ta có nỗi khổ của các bác nông dân rồi. Vất vả là một phần nhưng mà phải đối mặt với cái nỗi đáng sợ này mỗi ngày thì thật là không thể tin nổi. Có lẽ chính vì thế mà kiểu người ta đã quen dần, ngày nào cũng làm nên là quen dần rồi. Cứ đi nhìn gì mà sao mà thấy, hãy tìm cách để mò đấy. Vấn đề là tôi không sợ bùn mà tôi không sợ bẩn mà tôi sợ tôi không nhìn thấy cái chân tôi có con gì dưới này thì sao? Sao những con cá này lì thế không biết? Làm cả 4 anh em loay hoay mãi vẫn không bắt được con nào. Thế là anh cả đã dùng Mỹ Nam kế. Chú có biết cái gọi là 37 không? Giờ chú bắt được con lươn, ví dụ nó là 10 phần. Cháu chia chú 3 phần, cháu 7 phần. Nếu vậy bắt được thì khỏi nó kêu bắt gì. Tôi cảm thấy cái này thật là khó khăn chú hả? Cái chuyện chỉ bắt được con không bắt làm sao được. Thôi em sẽ quyết định rồi, em sẽ đứng ra Em thế. Nhưng nó đâu rồi? Đây. Bây giờ anh là anh cả. Anh Em cố lên. em Anh làm đi. Tối nay em vào bếp hết, anh chỉ việc ngồi ăn thôi. Đúng. Em sẽ sắp mâm cơm cho anh. Đâu. Ôi chết rồi con ạ. Ê ông ơi. Mày chết đây. Ông ơi. Đây này. Đâu? Bên này có một con này. Bắt đi. Con này gầy quá không bắt nữa. Bắt con béo béo ấy. Chụp Đây, xuống. chụp xuống. Bây giờ cứ ném đại đi. Anh đè xuống. Đây này. Anh đè xuống. Được chưa? Vào đây bắt đi. Chú ơi, giờ cháu làm việc khó nhất rồi, chú làm việc dễ hơn đi. 2, 3. Chấp. Đúng rồi. Siêu vọng. Nó trơn quá. Không sao. Làm lại. Đúng rồi vào. Anh. Ôi trời ơi, ông Hất ăn ơi. Bỏ nước ra cho nó không chạy được. Yeah. Kinh đồng đội. Nó dài quá. Ập đi. Đây đi, ập cho anh. Không phải sợ mà nó cứ làm mình giật mình ấy. Ui. Nói với cái vỗ đó thọc tay xuống bắt lên, nó chết rồi, nó thờ rồi. Nó chết rồi, ông cứ hất cái gì đấy. Đứa kia. Nhớ nó giả chết thì sao? Được 2 con rồi. Nhìn nó sợ quá à. Nãy giờ công của anh Tiến không có nhá. Này, tôi là người khởi đầu cho cái sự dũng cảm này. Đã sắp hết thời gian nhiệm vụ mà vẫn chưa hoàn thành. Thông báo nhiệm vụ thay đổi như sau. Mỗi người phải tự bắt hoặc một con cá lóc hoặc một con lươn. Ê các em ơi, nhớ mình học gì ở John Robert Bauer về nỗi sợ không? Ví dụ là mình sợ con gián thì mình bắt con gián lại, rồi mình vẽ lên mặt nó rồi đeo cho cái nơ. Cái chính là bây giờ còn không dám bắt thì làm sao mà mình để vẽ nó được. Ê, các em ơi. Đấy. Bây giờ cả ba đứa mỗi đứa cầm một khúc. Wow. Đây là lần đầu tiên mà em trải nghiệm là mò cua bắt ốc như thế này. Và thực sự thì em chỉ sợ một cái là không sợ bẩn, em không sợ dơ, em chỉ sợ một cái là con lươn nó cắn em bị nó giống con rắn ấy ạ. Nó cứ lùa giống con rắn, còn con cá thì cũng bình thường, nó cũng không sợ lắm. Em nghe chú đạo diễn bảo là nếu mà bắt được 4 con
thì đây có 3 con rồi, nếu bắt được có 2 con rồi thì nếu bắt được 2 con nữa thì sẽ được ăn. Thì em mong chờ cái điều đấy và em nghĩ là mình phải cố gắng vì cái này. Mình cũng suy nghĩ một cái tích cực đó chính là nó không cắn mình đâu, rất là kiểu bình thường. Hay là mình thấy một con cá phát là mình vào mình chụp luôn, hay là mình mang lên đầu tiên. Cũng thực sự cảm thấy rất bất ngờ vì cái trải nghiệm này giúp cho mình cảm thấy là bớt cái nỗi sợ hơn. Cố lên! Kêu! Help me! Mặc dù là thời gian làm đã quá lâu rồi, nhưng mà đã quá cái luật chơi rồi, nhưng mà chúng tôi không bỏ cuộc. Tinh thần của V36 là không bỏ cuộc. Một cây làm chẳng lên non, 3 cây chụm lại, không tìm được cá ăn. Hình như em thấy tụi mình là vừa dục con cáo qua rồi đó. Đánh nó cho. Yeah! Yeah. Cố lên. Mày chết. Đau quá. Yeah. We are friends, we are friends. Dù ngày nắng hay đêm tối đen, we are friends. Trời thì mưa, vất vả cả buổi dưới ruộng, lo sợ vì phải chia 2 đôi riêng biệt để thực hiện nhiệm vụ. Thế nhưng cả 4 bạn đã luôn hỗ trợ lẫn nhau và cuối cùng họ đã mang về kết quả ngoài sự mong đợi. Họ sẽ phải làm gì với số cá này? Bây giờ một người là bằng nhóm củi, không? Còn một người là anh chỉ cho hướng dẫn đi này là chung đồng nướng cá, còn con Lương này là phải nướng chung ống tre. Winner bình thường ở nhà là nấu ăn rất là ngon và Hana là con gái thì chắc chắn là rất là đảm đang, nên là hai người sẽ lo việc gọi là nướng, đúng không? Em với cả là Mon Hồng Anh thì sẽ chịu trách nhiệm là làm củi các thứ. Ê, cái dao này cứ cùn cùn ấy. Bỏ tay ra. Hồng Anh chuẩn bị đốt đi em. Dạ. Bình thường ở nhà em có làm này bao giờ không? Em có. Em đùa ấy. Em không làm mấy cái này em, nhưng mà em có nấu cơm nè, em có làm đồ ăn nè. Mình là bình thường mình ở nhà là mình có bếp hiện đại đúng không? Đúng rồi, đây là thứ. mình phải làm thô sơ. Cái này mình phải sinh tồn. Sinh tồn. Chú ơi có phải che dù cho cái này? Lúc đầu thì rất là sợ bẩn nhưng mà bây giờ bẩn sẵn rồi nên là làm gì cũng được. Kệ. Tối tắm một thể. Hôm nay mình sẽ ngủ ở đây luôn. Canh bạt đi không ơi? Mưa mỗi lúc càng nặng hạt, cả Thi Ấp và Mon loay hoay dựng lều và nhóm lửa. Không biết có chú mưa qua nổi đêm nay không? Còn Hana thì... Từ trước bây giờ là Hana chưa bao giờ làm mấy cái này cho nên là cũng hơi bị bỡ ngỡ. Thường là lúc mà còn sống ở quê là của Hana là Hana chỉ biết nấu cơm, nấu canh, nấu những cái món bình thường mà mọi người vẫn hay ăn như là canh chua hay là cá chiên thôi, chứ chưa bao giờ mà tự tay làm một con cá để chiên. Còn khi mà sống ở nhà chung thì sẽ có một cô là sẽ lo việc ăn uống cho nhóm V36 cho nên là cũng không cần phải đụng tới mấy cái việc như thế này. Hiện giờ thì Hana đang rửa những con cá này, sau đó Winner sẽ đi chặt tre và xỏ nó vô để nướng. Ui. Đau tay không ạ? Đấy nha. Anh ạ. Dạ đây. Cảm ơn. Đau tay quá. Ây da. Đối với anh Siếc thì trước giờ thì chắc chỉ biết đi đá banh, đi chơi hay đi tập gym cái thứ. Còn bây giờ mà đụng chạm đến mấy việc này anh đáng lẽ anh đó là phải biết, nhưng mà anh đó không bắt được và rất là sợ những con cá này thì nghĩ là anh đó cần phải luyện tập thêm. Winner và Mon cũng vậy, nhưng mà mọi người đối với Hana thì mọi người bắt được 4 con rồi, đã xuất sắc rồi. Bà ơi, không biết là rửa như là sạch chưa bà? Sạch rồi con. Chào bà. Hẹn gặp lại bà. Bây giờ chúng ta sẽ đi phụ Winner. Winner! Hello! Vô.
Giờ này chặt không nổi rồi đó. Không nổi rồi. Đứng từ xa, đã nghe giọng của một người đang rất khó chịu. Một nhiệm vụ Ông nhá, cho tôi vào chỗ mệt cỡ là mệt luôn. Sao ấy Thắng? Biết được một thanh như thế này là phải chặt cả một cái cây to đùng không? Đau cả tay, đau ở chân rồi này. Ôi trời. Bây giờ là một nhiệm vụ đặc biệt. Bây giờ là ông anh tưởng là chỉ làm cái này thôi. Bây giờ ông chặt đôi cái này ra. Một phát tay của tôi vào. Thế từ nãy giờ làm gì ở đây rồi? Làm cái này nè, làm củi nè, chặt củi, làm than nè. Từ nãy anh cứ quay quanh vòng tròn. Anh chui cái đầu ấy xuống này. Giữ đi. Dạ, giữ đi. Không liên quan, nó rít cực. Gì á? Đúng hơn, ngồi đúng hơn gió mới đau. Nó cháy rồi nè, bỏ than đại gì cho nó cháy. Giữ đi. Để tí xem có con dao ở cho nó. Đi sao mình Tôi sẽ làm thợ mộc. À nhầm. Không được để cho nó đất nha. Mấy ông biết là lúc mà tôi ở trong đấy tôi đã rất là căm hận mấy ông không? Trong cái lúc vừa làm. Vẫn chưa hết bực mình, Winner giải bày tâm sự với ekip. Được anh tee up, anh cả phân công là được đi lấy củi. Không biết là anh ấy nghe như nào nhưng mà anh ấy lại bảo với bọn em là chỉ chịu trách nhiệm về phần nấu ăn này nọ thôi. Nhưng mà ai ngờ là đi đến cái chỗ vào trong cái nhà để mà chặt củi đấy thì mới ngỡ ra là mình phải chặt củi chứ không phải là làm cái gì nấu ăn, liên quan gì đến nấu ăn. Nên là cảm thấy lúc đấy thì cảm thấy rất là, nói thẳng ra là rất là khó chịu, vì trong khi mình phải đi đốn củi, chặt củi một cái cây to đùng thì anh cả lớn nhất thì chỉ việc ngồi chặt củi ở ngoài kia rất là nhẹ nhàng. Đến khi em về thì cuối cùng là thấy Mon với anh tee up vẫn chưa thấy làm gì, thế là cả cái mức khó chịu của mình lại càng tăng thêm. Thế là bắt anh tee up phải chặt đôi cái củi kia ra. Giận thì giận vậy thôi, Xong chứ một một ngày hồi chạy là như đầu này. lại vào đấy cả Anh thôi. nghĩ là cái không gian yên bình thôn quê như này yên bình quá. Yên bình không? Thì mình làm thơ ấy. Anh trước đi. Anh trước nhá. Hôm nay mình đến Long An. 4 bạn tee up, Winner, Mon, Hana. Không có ăn vần ăn khớp với nhau hết em. Ôi ngồi đây, thế này dễ hơn này. Hôm nay Mon đến Long An Cùng với tee up Winner, Hana. Ở đây dù gần hay xa, người nông dân luôn coi như anh em một nhà. Vô giờ em thả nè. Hôm nay mình đến Long An, tự nhiên cảm thấy hoang mang bất ngờ. Ây da, hay. Hoang mang vì nghĩ là sẽ bơ vơ rồi đứng đó ngơ rồi xong đi về. Hôm nay mình đến Long An, cảm thấy tình yêu chứa chan mọi người. Hoàng Anh, đến món Hoàng Anh. Gì ra? Hôm nay mình đến Long An. Từ suy nghĩ câu tiếp theo nó hay đã. Làm đi Hoàng Anh. Thua. Nghệ sĩ thì mà không có tâm hồn văn thơ gì cả. Không tâm hồn. Dạ, wow. thơ không đúng bài bản chứ. Bữa nay mình xuống Long An. Dạ. Ngày mai mình lang thang xuống Cá Bè. Cá Bè lại đi xe. Đi xe là không có thì đi bộ về nhà. Ôi trời ơi. Bỏ này vô nè. Bỏ lưng vô. Dạ. Để chú này dò lại. Làm đứng lên. nữa. Anh nướng, anh thích nướng. Em thích ăn. Bỏ một bóng. Có cái chú dò lại một cục nhét cái miệng này lại. Đó. Để đây nè, để làm theo anh như này. Rồi xong rồi các em. Rồi lấy cái dĩ đặng bỏ hàng cái lốc lên. Cho nè, nó vàng rồi thấy không? Dạ. Đập dít vô đây nè, trở lại. Mình nhanh đấy. Nướng cho cá cho nó vàng cho ngon. Giống như xào mì đấy Thắng ơi. Wow. Thơm quá. Ấp nó lại phần này cũng chín luôn rồi. Hay quá. Anh kêu là ở Bạc Liêu, tụi em về hồi tối nghe nhạc Bạc Liêu không à? Nghe anh hát về Bạc Liêu, lòng tôi đây thấy thương em nhiều.
Hết. Hết thuộc rồi anh. Nghe anh hát về lòng an, lòng em Rồi, đây trong quốc rồi. thấy thương anh nhiều. Spagato. Wow. Hay quá. Wow. Xin giới thiệu mọi người. Thành quả P36 và chú Tâm 8 Tèo. Đây. Đây. Ôi ngon đấy. Mời mọi người ăn cơm. Thật sự là chưa cần gia vị mà ăn vào thấy rất là ngọt. Thơm. Trời ơi. Đúng là đặc sản. Em nghĩ là nếu như mọi người mà có đến Long An thì nên thử món này. Rồi nhưng mà mọi người nên mua ở ngoài chợ nhanh. Không, em nghĩ là mọi người nên làm theo cách của bọn em thì sau cái công đoạn mà nó vất vả thì ngồi ăn như thế này mới thấy trân trọng. Ăn những cái gì mình làm, mình tự làm ra thấy ngon hơn là mình mua ngoài chợ. Thường thường thì chú ở đây chú có hay làm cái này không chú? Có làm thường. Ô, thường xuyên là làm món này ạ. Thế là cứ phải chờ làm những cái công đoạn như thế. Vậy trong hai món này thì chú thích món nào nhất ạ? Cá hay lươn nhất ạ? Thì món nào cũng vậy, thì thường thì lương thì nó ngon hơn. Thường ăn như này là chú không cần cơm hay gì à? Đây thì thường thì nấu con chú là mình muốn làm muốn xào là mình nhậu. Nói chung là bây giờ tụi con cảm thấy cái món này rất là ngon. Tụi con cảm ơn chú vì đã giúp tụi con bắt được những con cá này. Và Biết được là sự khổ cực của người nông dân như thế nào. nếu như mà mọi người có đến Long An thì nhớ ăn món này nha. Mọi người ăn cơm. Mọi người nhớ đến nhà chú Tám Tèo và hỏi nhà chú Tám Tèo và cùng bắt với chú. Lần đầu tiên Đây là lần đầu tiên mà em được đến miền Tây. Tôi còn chưa bao giờ đi ra ruộng này. Bát tôi còn không biết rửa. sợ hãi. Đưa đây cho thằng anh mượn. Thế nhưng các bạn đã làm được. Quá đẹp thế. Chuyến hành trình trải nghiệm của cả 4 thành viên thật sự thú vị và nhiều điều đáng nhớ. Ở tập sau, liệu họ có vượt qua khó khăn và giữ tinh thần đồng đội nữa không? Mời quý vị cùng theo dõi tập phát sóng tiếp theo vào lúc 17h30 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Nhưng mà ở đây là ai chèo thuyền chưa? Em có chèo thuyền rồi nè. Mình đi sai đường rồi em ơi. Trong mặt phải. Em phải nghĩ xem tại sao mình cứ bị vòng tròn. Câu hỏi chương trình này. Wow, ôi nó lún. Mẹ ơi, cha ơi, thiên địa ơi, bố ơi. Em cảm thấy tối nay thật là chơi vơi. Trời ơi, nhà mà không để chuông, cái nhà này hay thật.